xui rủi là mẹ có cầm nhầm con về thì cái đó cũng là cái số của con, là con được hưởng những gì con đang được hưởng. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với Tâm Official. Hôm trước Tâm có để trên Instagram một cái câu hỏi là các bạn hãy để lại cho Tâm những câu hỏi này các bạn muốn hỏi về Tâm. Thì trong đó có một câu rất là hay, đó là những cái bí mật gì về Tâm mà các bạn không biết. Thì Tâm thấy đó là một cái câu hỏi mà tạo được nguyên một cái video luôn, nên Tâm đã dành câu hỏi đó cho cái video này. Nên ngày hôm nay chủ đề của video này sẽ là 15 điều bí mật về Tâm mà không phải ai cũng biết. Điều thứ nhất đó tức là trước khi có tên Nguyễn Ngọc Thanh Tâm á, thì mẹ Tâm thích đặt tên cho Tâm là Quỳnh, Diễm Quỳnh. Sau đó thì ba Tâm suýt đặt tên cho Tâm là Nguyễn Thị Thanh Tâm. Thì mẹ Tâm mới ùa vô và đổi lại thành là Nguyễn Ngọc Thanh Tâm, thì mới có cái tên ngày hôm nay của Tâm, đó là Nguyễn Ngọc Thanh Tâm. Chứ không là Tâm cũng xém thành Nguyễn Thị Thanh Tâm rồi đó. Thực ra là Tâm không phải nói gì về những bạn mà có chữ thị ở trong tên, nhưng mà cái này mình cũng không cần phải bàn nhiều về cái chữ thị, đúng không? Ai cũng hiểu lý do mà mỗi người con gái đều không thích cái chữ thị ở trong tên của mình. Cho nên thật sự Tâm rất cảm ơn mẹ Tâm đã có một cái mindset rất là hiện đại để mà có thể sửa đổi tên Tâm kịp lúc, để Tâm hiện tại có một cái tên là Nguyễn Ngọc Thanh Tâm, để Tâm và khi Tâm đi diễn Tâm có thể lấy tên là Ngọc Thanh Tâm cũng rất là đẹp, mà vừa có thể lấy được tên thật của mình luôn. Tâm thích cái tên Ngọc Thanh Tâm của Tâm lắm. Chứ bây giờ nếu các bạn tưởng tượng mà tên là Nguyễn Thị Thanh Tâm thì bây giờ Tâm lấy tên gì để Tâm đi làm diễn viên bây giờ? Chẳng lẽ ví dụ rằng là lấy là Nguyễn Thanh Tâm thì cũng không hay. Rồi hoặc là tên Thanh Tâm thì nó lại bị thông dụng quá. Bởi vì Thanh Tâm ngoài kia có nhiều Thanh Tâm lắm. Cái chữ lót ngọc đó mà sau này khi mà Tâm đi bắt đầu sự nghiệp diễn viên mà Tâm lấy gọn lại là Ngọc Thanh Tâm thôi á, lại là một cái tên mà khi các bạn Google các bạn chỉ cần đánh Ngọc Thanh Tâm là sẽ ra Tâm, chứ không bị lẫn lộn vai hết. Điều thứ hai đó chính là Tâm và mẹ Tâm có ngày sinh cách nhau đúng 6 tháng. Mẹ Tâm sinh ngày 1 tháng 1 còn Tâm sinh ngày 1 tháng 7, là không có dư một ngày nào luôn á, là đúng 6 tháng. Ngày xưa Tâm hay nói đùa với mẹ Tâm là nếu mà mẹ con mình mà có đi khám răng hay là có uống thuốc sổ dung á, thì là cứ sinh nhật mẹ uống một viên, sinh nhật con uống một viên là vừa. Ra là Tâm rất là thích ngày sinh của Tâm luôn, ngày 1 tháng 7, bởi vì Tâm rất là thích số 7 là một. Cái thứ hai là nó chồng chịa, nó không có bị là mấy tháng mấy, hai mấy tháng mấy, hai mấy tháng mười mấy, thì nó không bị như vậy, nó rất là tròn trịa, nó là ngày 1 tháng 7, nó không có dư không có thiếu gì hết đó. Rồi thực ra là cả cái ngày sinh của Tâm á là chỉ cần mà sớm mấy tiếng đồng hồ thôi là lọt sang ngày 30 tháng 6 rồi. Cho nên là rất là may là Tâm đã đợi đủ thời gian để mà lọt ra vào ngày 1 tháng 7. Chứ nếu mà chỉ cần sớm một chút xíu thôi là đã bị lọt sang ngày 30 tháng 6 là coi như thành vô duyên rồi. Coi như là mẹ 1 tháng 1 con 30 tháng 6 không có liên quan gì. Rồi thêm nữa là ngày sinh ngày 1 tháng 7 đó của Tâm á là hôm đó mẹ Tâm nằm cạnh một bà mẹ nữa cũng sinh con vào ngày 1 tháng 7 luôn. Và sau này á, như Tâm vẫn còn nhớ bạn đó tên là Hiếu. Thì sau này Tâm với Hiếu học chung một lớp cấp 1, thì là hai đứa có ngày sinh chung với nhau. Thì mẹ Tâm sau này có đùa là có khi nào đó là đứa con của mẹ không, còn con mới là con của cái bà bên cạnh không. Thì Tâm trả lời với mẹ Tâm là chịu thôi, nhưng mà cá vào ao ai thì người đó hưởng. Thì là bây giờ nếu mà có xui rủi là mẹ có cầm nhầm con về thì cái đó cũng là cái số của con, là con được hưởng như con đang được hưởng. Còn cái chuyện mà bạn kia chẳng may không được hưởng như con đang hưởng thì đó là định mệnh thôi. Thì ví dụ sau này mẹ có tìm được người khác, đứa con thì của mẹ con là con chẳng may là chỉ là một đứa con mà bị nhầm lẫn á, thì mẹ đã nuôi con 20 mấy năm nay thì bao nhiêu đó tình cảm á, mẹ cũng không thể nào mà cho con đi nhanh gì được đâu. Con cũng sẽ hưởng được những cái con đang được hưởng thôi. Cho nên là Tâm không có sợ gì về cái chuyện mà chẳng may có bị nhầm con hay không vậy. Cái thứ ba đó là quê Tâm ở Nha Trang, Khánh Hòa. Thì nói là quê hương của Tâm là ở đó, và nhưng mà thực ra là Tâm ở thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều hơn cái số năm mà Tâm đã ở Nha Trang, Khánh Hòa nữa. Tâm sinh ra Nha Trang, Khánh Hòa và ở đến năm 10 tuổi, 10 11 tuổi, tức là hết cái cấp 1 á. Hết cấp 1 một cái là Tâm vào thành phố Hồ Chí Minh liền. Bởi vì lúc đó Tâm nghe nói lớp 6 trường Việt Nam khó lắm. Này nói thiệt nha, câu chuyện thật. Cái này là câu chuyện thật, nghe nói là lớp 6 trường Việt Nam khó lắm. Tâm nghe anh trai Tâm nói, anh họ thôi nhưng mà thân giống như anh ruột, nói là ở thành phố Hồ Chí Minh nó có trường quốc tế rồi học đã lắm, học nhẹ học sướng lắm rồi nọ. Tâm mới nói mẹ ơi con muốn vô Sài Gòn để mà học trường quốc tế. Tâm không biết vì sao nhưng mà mẹ Tâm cũng ok luôn, và cho Tâm, tức là Tâm cả một cuộc đời từ năm mới đẻ ra tới năm Tâm 10 tuổi 11 tuổi là chưa ngày nào rời mẹ cho. Nhưng mà không biết vì sao lúc đó một động lực nào Tâm không biết ai là người đã dẫn lối cho Tâm, nhưng mà Tâm đã quyết định là Tâm phải vào đây thì mình mới có được cái tương lai nó trọn vẹn hơn và nó tươi sáng hơn. Nên Tâm đã quyết định đi từ năm Tâm 11 tuổi rồi, và đến bây giờ Tâm cảm thấy đó là một cái quyết định rất là sáng suốt. Nói chung là lúc đó thì phải cảm ơn cái sự dũng cảm của Tâm lẫn mẹ Tâm thì mới có được những gì mà Tâm có
ngay lúc này. Thì thực ra cũng có lý do là bởi vì là dì Tâm đã vào đây đã vào Sài Gòn trước đó rồi, cho nên là mẹ mới có một cái dũng cảm là cho con gái vào ở chung với dì. Lúc đó là Tâm đi chung với anh họ của Tâm, anh họ nhưng mà thân giống như anh trai vậy đó, thì là hai anh em đi cùng một lúc. Tâm vào đây bắt đầu học từ cấp 2 trở đi. Điều thứ tư đó là Tâm thích những cái gì mà đáng ra nó không phải màu đen nhưng mà nó có màu đen. Ví dụ như là nến. Bình thường các bạn thấy nến là thường hay thấy là màu trắng, cái màu mà nó nghiêng về tự nhiên, hoặc là những cái màu mà bạn nhìn thấy là bạn thấy nó thơm. Màu sắc rất là quan trọng nha. Bạn mà nhìn thấy một cái màu hồng, bạn sẽ tưởng tượng đó là mùi ngọt, mùi hoa hồng. Ví dụ bạn thấy một cái màu bạc hà, bạn sẽ tưởng tượng đó là cái mùi bạc hà hay là mùi xả này nọ. Cho nên là thường mà màu đen á, ít ai làm lắm, bởi vì những cái gì mà liên quan đến màu đen họ sẽ bị cảm thấy là nó bị u ám và nó bị tối và mọi thứ nó bị sậm, bị đậm, cho nên rất là ít ai làm nến màu đen. Nhưng mà cũng có một số hãng gọi là bứt phá lên và làm nến màu đen, thì là Tâm rất thích những cái nến đó. Nến nó đen, màu đen thui lên, màu đen tuyền luôn á. Thì thường những cái màu nến đó là có những cái mùi rất là cá tính, rất là đậm. Hoặc là như là hoa hồng đen chẳng hạn, đã từng có hoa hồng đen rồi nha, chắc chắn là nó tất nhiên nó không phải hoa hồng tự nhiên. Hoa hồng đó là cũng đã được biến đổi gen sau đó rồi, hoặc là đặt một cái gì ở dưới rễ này nọ thì Tâm không rành, nhưng mà hoa hồng đen là có. Giống như chị Kat Von D có một cái vườn hoa màu đen hết, những cái bông hoa cúc, hoa hồng, hoa gì đó mà chị làm sao bằng một cách nào đó nó đen thui luôn, rất là hay. Nên nếu một ngày nào đó mà Tâm được bước vào cái khu vườn đó của chị, Tâm cũng chắc cũng hạnh phúc lắm, bởi vì là lần đầu tiên cuộc đời mình được thấy nguyên một cái khu vườn mà hoa nào hoa nấy đen thui, không có cái màu mà màu hồng màu đỏ như là bình thường. Hoặc là cái này hoặc là cái này dễ làm hơn này, đó là giấy toilet màu đen. Cái này là Tâm đã từng thấy rồi nha và đã mua luôn rồi. Điều thứ 5 đó là Tâm rất thích xỏ khuyên và xăm mình. Tại ra các bạn thấy Tâm có một cái hình ảnh như vậy ở trên kênh YouTube của Tâm thôi, nhưng thực sự ở bên ngoài Tâm thích những cái gì mà nó cá tính, nó bụi bặm và nó khô ngầu và nó nổi loạn. Xỏ môi, xỏ mũi, xỏ lông mày, hay là xỏ giữa đây, hay là Tâm thấy có mấy anh chị mà xỏ cái này nè, xỏ cái chấm này nè, hoặc là hai bên cái lính một tiền của mình. Tâm cũng thực sự là Tâm nhìn Tâm thích lắm, nhưng mà Tâm không thích đụng cái gì xỏ nhiều về gương mặt của Tâm, bởi vì nó rất là khó để mình biến hóa thành nhiều nhân vật khác nhau. Cái thứ hai là nó đi thêm một cái hình ảnh mà không phù hợp với Tâm lắm, cho nên là Tâm không có xỏ gì trên mặt Tâm hết, mà Tâm chỉ có xỏ tai thôi. Nếu mà các bạn có để ý thì Tâm có xỏ bên tai phải này của Tâm là Tâm có xỏ một cái trên vành tai, dưới giá tai là có 3 cái và bên này là có 1. Thì là tổng cộng Tâm có 5 cái xỏ ở trên người, 5 cái khuyên trên người, mà 4 cái là nằm ở bên tai phải. Là bởi vì là mặt của Tâm á, là bên phải sẽ đẹp hơn, cho nên Tâm nghĩ là nếu mà mình sẽ selfie hay là mình chụp hình mình nghiêng vào bên phải nhiều á, thì mình sẽ xỏ cái bên nào mà người ta thấy nhiều, bởi vì mình đã chịu đau rồi thì cũng phải cho người ta biết là mình có xỏ chứ, đúng không? Thực sự là bởi vì tai Tâm nó nhỏ, nếu mà tai Tâm nó lớn một chút giống chị Kiara, blogger Kiara the Blonde Salad á, tai chị rất là to, cho nên Tâm nghĩ là chị xỏ chắc phải cả chục cái, mười mấy cái trên tai của chị á, thì tai của Tâm không có đủ chỗ. Một là như vậy, cái thứ hai nữa là tai của Tâm rất là cứng, cái viền tai của mình cứng lắm, cho nên khi mà xỏ Tâm sẽ bị đau hơn người khác rất là nhiều, cho nên Tâm không có xỏ được nhiều như ý Tâm muốn. Nhưng mà thôi, hiện tại là 4 cái là cũng đã đủ rồi. Nói về chuyện xăm mình thì thực sự đây là một cái khao khát và một cái nguyện vọng thầm kín của Tâm, nhưng mà hiện tại là Tâm chưa có đủ dũng cảm để đi xăm. Dũng cảm ở đây là gì? Không phải là mình sợ đau mà là mình sợ bị chán. Cái này là cái mà cái điều duy nhất là để Tâm chưa đi xăm một cái nào trên người mình thôi. Tâm nghe nói gì nó liên quan gì tới thay đổi tướng số, hay là mình đang yêu ai mình không nên xăm tên người đó, hay là mình không nên xăm cái gì xăm này nọ nó thay đổi này nó, cho nên Tâm cũng rất là sợ. Cái mà làm cho Tâm sợ nhất đó là Tâm sợ chán. Mà chán rồi phải làm sao? Bạn đâu thể nào mà bạn tháo cái khuyên ra giống như là một cái xỏ khuyên được, mà bạn phải giống như là bạn phải sống cả đời với một cái hình bạn không còn thích nữa luôn. Hoặc là bạn nếu mà đủ dũng cảm phải đi xóa xăm, mà cái quá trình xóa xăm đó nó còn đau đớn gấp bao nhiêu lần. Có rất là nhiều người sẽ có định kiến với những người xỏ nhiều, xỏ khuyên nhiều và xăm nhiều hình trên người, nhưng mà Tâm thì ngược lại, Tâm nhìn họ với ánh mắt ngưỡng mộ lắm, bởi vì là Tâm biết là xăm đau đến như thế nào và xỏ đau đến như thế nào, cho nên là Tâm thấy họ xỏ nhiều, xăm nhiều lên người, Tâm kiểu trời ơi, sao mà cái sức chịu đựng cao dữ vậy, cứ vậy. Thực sự như là cái xỏ chỉ cái vành tai này và cái xỏ phía dưới này của Tâm á, nó đau hơn cái chuyện đi chích ngừa và thử máu gấp 10 lần. Nhưng mà tuy nhiên là lúc mà Tâm đi xỏ tai á, Tâm đi với tinh thần rất là dũng cảm và hoành tráng. Nhưng mà khi mà đi thử máu hoặc là đi chích ngừa
là Tâm như một cái đứa mà ta nói chung là nhục lắm, nhục nhã khủng khiếp. Say sẩm chóng mặt, khóc lóc mất nửa tiếng 45 phút đồng hồ mới có thể đủ dũng cảm để mà đâm cái kim vô trong người. Thì nói chung là không hiểu vì sao, có thể là đó là mỗi người có một cái nỗi sợ riêng thôi. Chứ thật ra nha các bạn biết không, là đi xỏ cái tay á, xỏ lần đầu nó không đau. Đau á là lúc mà chẳng may mà nó hơi bị bít lại và bạn phải đi, bạn lấy cái bông tai mà bạn phải đâm qua được cái lỗ mà nó hơi đang bị bít lại, cái đó nó còn đau hơn gấp bao nhiêu lần cái xỏ. Nó đau hơn gấp bao nhiêu lần cái thử máu với lại chích ngừa. Nhưng mà không biết vì sao mà đi xỏ cái này Tâm có một sự hân hoan, một cái gọi là trời ơi, mình nhìn mình dũng cảm, anh hùng lắm. Nhưng mà đi thử máu là cái chuyện ngược lại ha. Điều thứ 6 đó là bên trong Tâm giống như là có hai con người khác nhau hoàn toàn. Một người thì rất là dễ chịu và rất là bừa bộn, nhưng mà một người còn lại là rất là khó tính, siêu khó tính và rất là kỹ lưỡng. Tâm không biết vì sao Tâm lại có hai tính cách khác biệt như vậy ở trong con người mình. Anh rất là lạ là bởi vì đơn giản như phòng Tâm đi, Tâm sẽ rất khó chịu nếu như ai để giày sai cái vị trí chỗ để giày, hoặc là khăn tắm của Tâm khi Tâm sử dụng á, Tâm phải sử dụng trong bao nhiêu lâu, đúng số lần nha. Tâm nhớ được hết là Tâm xài cái khăn đó trong bao nhiêu lâu luôn. Tâm không biết bằng cách nào nhưng mà Tâm có thể nhớ được là mình đã xài khăn đó bao nhiêu lần, và tới cái lần đó, ngày hôm đó mình phải mang cái khăn đi giặt. Tâm nhớ hết. Và cái thảm ở trong phòng của Tâm á, nó phải luôn được thẳng so với cái đường gạch. Tâm ngày nào đi vô nhà vệ sinh của Tâm cũng để ý xem là cái thảm của Tâm nó có được thẳng lối với lại cái gạch của Tâm hay chưa hết. Ngày nào cũng vậy, ngày nào bước vô toilet cũng để ý điều đó. Và nếu nó không thẳng, Tâm sẽ tới và Tâm chỉnh cho nó thẳng đúng cái đường gạch như vậy. Hoặc là cái thảm trái tim mà trước phòng Tâm cũng phải, nếu mà chẳng may mà nó hơi bị lệch một chút xíu, Tâm cũng phải chỉnh cho nó thẳng. Đó là con người, đó là cái tính bị OCD rất là nặng, và cái đó là bị khó tính một cách không cần thiết á. Nhưng mà ngược lại, Tâm lại có những cái chỗ rất là bừa bộn và mọi thứ nó rất là bừa bãi, và Tâm cảm thấy là cái chuyện bình thường. Có những cái chuyện hoặc là những cái công việc nào đó mà Tâm cảm thấy là nó không được như vậy thôi mà kệ, hoặc là người ta làm vậy ok, Tâm cũng không quan tâm gì luôn, hoặc là Tâm cũng cảm thấy nó không có gì phải đắn đo nhiều, hay là cũng không có gì mà phải suy nghĩ nhiều. Cho nên Tâm không hiểu vì sao Tâm lại có hai tính cách rất là khác biệt trong con người Tâm. Điều thứ 7 đó là Tâm ngày xưa Tâm đã từng đi nhà văn hóa thiếu nhi từ năm 3 tuổi. Tâm đi nhà thiếu nhi ở nhà thiếu nhi Khánh Hòa từ năm 3 tuổi tới năm Tâm 11. Tức là khi mà Tâm vào Sài Gòn thì Tâm ngưng. Và trong suốt quá trình đó là năm nào hè nào Tâm cũng đi búp sen hồng, đi ca hát nhảy múa đó. Chắc các bạn ngày xưa coi mấy cái băng nhà thiếu nhi các bạn hiểu mà đúng không? Thì ngày xưa Tâm đó là Tâm đi nhà thiếu nhi như vậy đó. Rồi ca hát nhảy múa, Tâm nói sùm luôn. Một câu chuyện đó là năm 3 tuổi mẹ Tâm dắt Tâm lên nhà văn hóa thiếu nhi để cho thầy thấy là chỗ nhỏ quá để dắt đi về đi. Nhưng mà không biết vì sao tiện mẹ Tâm dắt lên và thầy đồng ý cho Tâm đi hát luôn. Tâm từ nhỏ tới năm Tâm 16 tuổi, Tâm luôn nghĩ là Tâm lớn lên Tâm sẽ trở thành ca sĩ. Tuy nhiên là tới năm 16 tuổi định mệnh đã thay đổi nó ấy, và Tâm đã quay ngược lại, bỏ cái định đó, và Tâm bây giờ đã thành một người diễn viên. Và có một cái Tâm có người anh trai nói với Tâm là cái quyết định mà bỏ con đường ca hát của Tâm á, đã thay đổi cả nhân loại luôn. Cho nên là Tâm đừng nên quay lại con đường ca hát nữa, mà Tâm cứ hãy tiếp tục đi theo con đường diễn viên của mình và đừng có đá sơn. Điều thứ 8 đó là nếu mà Tâm là đàn ông á, thì Tâm sẽ bị gọi là gia trưởng. Nhưng mà rất may mắn là Tâm là người phụ nữ nên Tâm sẽ không bị gọi là gia trưởng. Bởi vì á, Tâm có những cái tính cách nó rất là bảo thủ. Cái này là cái tính không hề tốt. Thực ra nó cũng, cái gì nó cũng mặt tốt và mặt xấu. Nếu mà cái điều đó mình nghĩ là đúng và điều đó là đúng tốt cho mọi người thì ok, bắt mọi người theo mình thì cũng đúng thôi. Nhưng mà ngược lại, nếu mà chẳng may điều đó của mình là nó không tốt thì sao? Thì bắt mọi người theo mình là tự nhiên là nguyên một nhóm là sai hết. Thì cái đó, cái gì nó cũng có mặt tốt mặt xấu. Cho nên con gái mà có cái tính gia trưởng thì người ta gọi là bossy. Tức là Tâm muốn một chuyện như thế nào thì Tâm sẽ làm mọi cách để mà mọi người phải thực hiện ra được như vậy. Cho nên nếu khi mà ngày xưa Tâm học trường MIT mà Tâm làm trưởng nhóm thì những người mà ở trong nhóm chung với Tâm á, là chịu khổ dữ lắm. Bởi vì là Tâm muốn mọi thứ nó phải đúng, nó phải gần như là hoàn hảo, và nhóm phải đạt được đỉnh cao, cho nên mọi người cực dữ lắm. Nhưng mà tuy nhiên là kết quả như thế nào? Là bài rất là tốt và bài được khen và bài được điểm cao vân. Cho nên là cái gì? Cho nên là cái tính đó nó cũng là một cái điều tốt và cũng là một cái điều không tốt. Điều thứ 9 đó là Tâm rất là sợ nhìn một cái bộ phận cơ thể của con này được ghép
với một con khác. Ví dụ như là có một số người họ thấy rất bình thường, ví dụ là tai của con voi ghép chung với con thỏ chẳng hạn, một bộ phận của con này mà đem ghép một con khác đó. Tâm nhìn Tâm sợ khủng khiếp lắm. Tâm không biết vì sao nhưng mà trời ơi, nói tới độ da gà. Tức là Tâm không, thôi nói chung là con gì cứ hãy để nó là con đó, chứ đừng ghép gì hết, và đừng làm gì nó hết, nó cứ sao hết cứ để vậy đi, đừng ghép lại với nhau. Ngày xưa Tâm đi học á, mà có idea cho Tâm là nên ghép con này với con nọ, Tâm kiểu no, em không làm được đâu, tại vì em sợ lắm. Xong thầy cũng kiểu nhìn Tâm nhánh mắt kiểu vậy thôi, biết vậy thôi, điểm thấp đáng chịu cái gì. Tâm thiệt lúc đó nha, là Tâm thà Tâm bị điểm thấp luôn á, chứ Tâm không chấp nhận là ghép con này với con kia luôn á. Điều thứ 10 đó là Tâm có khả năng ngủ rất ít và cũng có khả năng ngủ rất nhiều. Thì có nghĩa là sao? Ngủ rất ít ở đây có nghĩa là Tâm có thể một đêm chỉ cần ngủ 2 tiếng mà Tâm có thể hoạt động cả một ngày trời bận rộn, Tâm vẫn có thể làm được. Nhưng mà ngược lại, nếu mà Tâm không có chuyện gì làm, Tâm có thể ngủ một ngày 14 tiếng là bình thường. Tâm có một đêm, Tâm tưởng là bởi vì Tâm hay thức khuya nên Tâm phải ngủ bù, nhưng mà không phải. Có những ngày Tâm ngủ cũng khá sớm, 1 giờ sáng. Nói cho là 1 giờ sáng nó cũng không phải là quá sớm, nhưng mà đối với Tâm như vậy là sớm rồi. Và Tâm ngủ từ 1 giờ sáng tới 3 giờ chiều ngày hôm sau. Và mọi người ai mà nghe Tâm kể như vậy á, mọi người cũng kiểu ủa chứ không thấy đói hay là không tỉnh dậy phải đi vệ sinh hay gì hết hả? Tâm không cần gì luôn. Tâm có thể ngủ thẳng 14 tiếng đồng hồ không có vấn đề xảy ra, và Tâm không có nhu cầu ăn uống gì trong cái thời gian đó luôn. Điều thứ 11, đây là một cái điều cũng khá lạ, đó là khi xem phim hành động Tâm sẽ ngủ. Ở đây có nghĩa là gì? Ví dụ như một cái phim nào mà đánh nhau nhiều, phim nào mà đua xe nè, phim nào mà có hoạt động gì mà liên tục mà lốc xoáy rồi mọi người chạy khỏi lốc xoáy vân vân này nọ, mà cái hoạt động mà nó cứ nhanh liên tục, Tâm sẽ ngủ. Tâm không biết lý do vì sao, bởi vì thường mình hoạt động mà nhanh như vậy thì mọi người phải thức đúng không? Nhưng mà Tâm không biết vì sao Tâm lại ngủ nữa. Giống như là có một lần Tâm đi coi Deadpool, lần đầu tiên Tâm coi Deadpool, Tâm ngủ phải 2/3 phim. Thì Tâm tưởng là lúc đó Tâm mệt. Sau đó Tâm nghe mọi người nói là chỗ phim nó hay dữ lắm luôn á này nọ. Thế Tâm thấy có lỗi là Tâm đi coi lại. Lần này là Tâm khỏe mạnh bình thường nha, Tâm đi mà Tâm ngủ 1/3 phim. Cho nên là Tâm nghĩ đó là cái bệnh của Tâm rồi, chứ không phải là do phim hay gì hết. Điều thứ 12 đó là Tâm có một ước mơ rất lớn của cuộc đời, đó được làm hoa hậu. Cái điều này nó đã theo Tâm từ khi Tâm chắc 4 tuổi tới giờ rồi đó. Ngày xưa đi coi mấy chị đi thi hoa hậu á thì thấy không có ai để mái bằng này hết, toàn là để mái suông gì nè, tóc suông chẻ giữa. Mới về nói với mẹ ơi, hoa hậu á không có ai để mái này đâu. Thế là từ đó là Tâm để luôn tóc dài từ trẻ như vậy tới bây giờ luôn á. Đó là một cái khao khát rất là to lớn trong cuộc đời Tâm, là được một lần làm hoa hậu. Thật sự luôn á, cái này nghe rất là mắc cười, nhưng nói chung là đời người ai cũng có ước mơ đúng không? Cái lần á mà Tâm đi xem các cuộc thi hoa hậu hay ở nhà coi tivi này nọ, một chuyện cảm thấy một cái nỗi buồn man mác và một cái sự khao khát bùng cháy, là mình ước gì được một lần bước lên trên sân khấu đó và giới thiệu Thanh Tâm 25 Việt Nam. Điều thứ 13 đó là Tâm rất là sợ nói chuyện điện thoại, nhất là buổi sáng sớm. Có một cái điều mọi người cũng thấy rất là lạ đối với Tâm, đó là sáng sớm thì thà nhắn tin cho Tâm chứ đừng gọi điện. Bởi vì Tâm không biết về sao nhưng mà sáng sớm Tâm không có đủ khả năng hoặc là đủ sự bình tĩnh để mà nói chuyện điện thoại. Tâm không biết, Tâm không hiểu vì sao, nhưng mà lúc đó Tâm thà nhắn tin. Mặc dù nhắn tin là cần nhiều sức hơn mở miệng nói chuyện điện thoại, nhưng mà Tâm thà là mọi người nhắn tin Tâm đi, Tâm sẽ nhắn tin ngược lại. Chứ mà gọi điện Tâm không bắt máy đâu. Gọi điện cho Tâm vào sáng sớm thì Tâm sẽ một là tắt máy và Tâm nhắn tin lại, hai là Tâm sẽ lơ luôn. Sau đó khi nào tỉnh táo rồi mình mới bắt đầu mình cầm điện thoại lên mình gọi lại cho người ta. Thì có thể là, nhưng mà Tâm dần sau này Tâm thấy là như đó là bệnh của Tâm, và bệnh của rất là nhiều người. Bởi vì gần đây mình bắt đầu nhắn tin trên Messenger, Facebook là quá nhiều rồi, cho nên mọi người bắt đầu bị quen cái thói quen là nhắn tin, chứ mọi người không còn quen cái thói quen là bắt điện thoại lên gọi điện cho nhau nữa. Cho nên đây là một cái bệnh chung của thời đại bây giờ, đó là sợ bị nghe tiếng chuông điện thoại. Điều thứ 14 đó là Tâm không biết lái xe máy. Tâm ngày xưa biết đạp xe đạp. Tâm biết đạp xe đạp từ Tâm không nhớ bên mấy tuổi, nhưng mà Tâm biết đạp xe đạp. Nhưng mà Tâm nhảy vọt lên Tâm nhảy vọt lên lái xe hơi luôn, chứ Tâm không có cái đoạn ở giữa là đi xe máy. Cho nên bây giờ hiện tại có những cái cảnh phim nào mà có lái xe máy, lái mô tô thì Tâm đọc Tâm sợ lắm, bởi vì Tâm không có biết lái xe máy. Nhưng mà những cảnh nào mà lái ô tô thì Tâm ok. Điều thứ 15 đó là Tâm không có rành về những gì mà về tuổi thơ mà mọi người hay nói trên Facebook. Ví dụ như là về phim Tây
Du Ký đi. Đêm hôm qua Tâm có xem một bộ phim tên là A Korean Odyssey, là một bộ phim Hàn Quốc, nhưng mà họ lấy ý tưởng từ phim Tây Du Ký và bỏ vào trong cái khung cảnh hiện đại của bên Hàn Quốc. Tâm coi thực sự là Tâm không hiểu nhân vật nào với nhân vật nào nhiều, vì ngày xưa Tâm nhớ là Tâm cũng có coi phim Tây Du Ký, nhưng không biết vì sao Tâm không có rõ lắm về những gì mà ma vương, Ngưu Ma Vương. Tức là Tâm nghe và Tâm thấy nó quen hao, nhưng mà Tâm không có rành. Và khi Tâm vừa xem phim đó, Tâm vừa phải nhắn tin hỏi hoặc là Google thì Tâm mới biết thực sự. Nhưng mà có một cái mà Tâm biết thôi, đó là người ta hay nói là yêu quái thì đẹp á, thì bởi vì đó là trên Facebook mình hay thấy nhiều thì mình biết thôi, chứ nếu mà để không hỏi Tâm mà Tâm cũng không biết là vì sao yêu quái là đẹp đâu. Giống như trên Facebook lâu lâu mọi người hay có trở về tuổi thơ, nhớ cái này nhớ cái nọ, thì thực sự là Tâm không có nhiều cái kỷ niệm đó, bởi vì Tâm đã đi vào đây và học trường quốc tế từ năm Tâm cấp 2 rồi. Thì là suốt nguyên cái thời gian cấp 2 đó là Tâm quen với những gì nó liên quan tới văn hóa phía bên Tây, rồi văn hóa Mỹ, văn hóa châu Âu nhiều hơn là văn hóa Việt Nam mình. Cho nên là vừa là một cái gì đó may mắn cho Tâm khi được tiếp xúc với nền văn hóa thế giới nhiều, nhưng mà ngược lại cũng có gì đó hơi thiếu của Tâm, đó là Tâm không được trải qua cái mà mọi người nói là tuổi thơ dữ dội hay là cấp 2, cấp 3 dữ dội này nọ của gì phá này phá nọ, mà Tâm không có. Vừa rồi là 15 điều mà không phải ai cũng biết về Tâm. Chắc là Tâm, thật ra là để mà nói thì Tâm có thể có tất cả 100 điều mà mọi người không biết về Tâm, nhưng mà Tâm nghĩ là Tâm sẽ để cái đó cho phần 2, phần 3, như vậy thì cái clip nó sẽ ngắn hơn. Các bạn để lại comment cho Tâm biết là có cái điều nào mà Tâm mới vừa nói tới mà các bạn cũng có không nha, hoặc là các bạn có một cái điều gì mà lạ với các bạn mà các bạn muốn chia sẻ không, hãy để lại ở dưới comment cho Tâm biết nha. Cảm ơn các bạn đã xem video này, đừng quên like video này, subscribe kênh Ngọc Thanh Tâm Official cho Tâm nha. Cảm ơn các bạn.